Như phi của vua Gia Khánh trong phim Thâm Cung Nội Chiến có xuất thân cao quý dòng dõi Nữ Hổ Lộc Thị. Cung Thuận Hoàng Quý Phi, họ Nữ Hổ Lộc Thị thuộc Mãn Châu Tương Hoàng Kỳ, là một phi tần của Thanh Nhân Tông Gia Khánh Đế. Xuất thân hiển hách, Cung Thuận Hoàng Quý Phi trải qua ba triều Gia Khánh, Đạo Quang và Hàm Phong, trở thành một trong những phi tần sống thọ nhất và giữ địa vị phi tần cao nhất trong thời của bà. Cung Thuận Hoàng Quý Phi sinh ra vào năm Càn Long thứ 52, tức năm 1787, xuất thân Tương Hoàng Kỳ Mãn Châu, là hậu duệ từ gia tộc Nữ Hổ Lộc Thị của Hoàng Nghị Công Phủ Ngạch Diệt Đô, một thế gia hiển hách trong xã hội Mãn Thanh. Tuy không phải xuất thân dòng chính đại tông của Hoàng Nghị Công Phủ, song cũng là thế gia lưu giữ tước vị truyền đời. Tổ tiên của bà là con trai thứ 8 của Ngạch Diệt Đô, tên Đồ Nhĩ Cách. Đồ Nhĩ Cách là danh thần có tiếng trước cả khi nhập quan, nhiều lần lập chiến công, phong làm Tam Đẳng Công, sau lại được xưng là Tam Đẳng Quả Nghị Mưu Dũng Công, tạo ra một trong hai chi đại tông của Quả Nghị Công Phủ Nữ Hổ Lộc thế gia. Thuận tiện nhắc tới, Hiếu Hòa Duệ Hoàng hậu cũng xuất thân một chi Hoàng Nghị Công Phủ. Tuy Hiếu Hòa Duệ Hoàng hậu có tôn vị hoàng hậu, song xét về gia tộc lại thua Cung Thuận Hoàng Quý Phi một bậc. Xét về thứ bậc gia tộc, cả hai là tộc tỷ muội. Không rõ chính xác thời gian Nữ Hổ Lộc Thị nhập cung, bà chỉ được ghi là nhập cung những năm đầu triều Gia Khánh, tức là Gia Khánh sơ niên. Theo mức độ thường thấy của bát kỳ tuyển tú, Nữ Hổ Lộc Thị phải từ 14 tuổi trở lên mới đủ điều kiện tuyển chọn tần phi. Như vậy, thời gian Nữ Hổ Lộc Thị nhập cung là năm Gia Khánh thứ 5, tức năm 1800, hoặc Gia Khánh thứ 9, năm 1804. Hai lần bát kỳ tuyển tú trước ghi nhận bà sinh nở đầu tiên sau khi nhập cung. Ở hai lần này, bà lần lượt là 13 tuổi cùng 17 tuổi, khả năng cao bà nhập cung năm thứ 9 hơn. Và như thế thì Nữ Hổ Lộc Thị đã thuộc phạm vi tú nữ lớn tuổi khi ấy. Ngay khi vừa nhập cung, Nữ Hổ Lộc Thị đã được phong làm quý nhân, xưng hiệu là Như. Năm Gia Khánh thứ 10, tức năm 1805, ngày 8 tháng 2 giờ Tuất, Như quý nhân sinh được hoàng bát nữ. Cùng lúc đó, Như quý nhân được tấn lên tầng, xưng hiệu Như của bà cũng được phiên ra Mãn Ngữ để dùng làm phong hiệu chính thức theo quy định. Căn cứ tài liệu Hồng Xưng Thông Dụng của Nội vụ phủ, phong hiệu Như, mãn văn ý là thuận theo, vâng theo. Ngày 4 tháng 6 âm lịch cùng năm, lấy lễ bộ thượng thư Cung A Lạp làm chính sứ, nội các học sĩ Hô Tố Thông A làm phó sứ, sách phong làm Như Tần. Vào tháng 11 cùng năm khi phong tần, con gái hoàng bát nữ của bà cũng qua đời, không có phong hiệu. Năm Gia Khánh thứ 15, tức năm 1810, tháng 9 âm lịch, bà được phong làm Như Phi, cư ngụ Vĩnh Thọ Cung. Một năm sau, ngày 25 tháng Giêng, bà sinh thêm được hoàng cửu nữ, nhưng tới 4 tuổi thì hoàng nữ cũng qua đời. Năm Gia Khánh thứ 19, tức năm 1814, ngày 27 tháng 2 giờ Sửu, Như Phi sinh được con trai duy nhất, Hoàng Ngũ Tử Miên Du. Năm Gia Khánh thứ 25, tức năm 1820, tháng 7 âm lịch, Gia Khánh Đế băng hà, Đạo Quang Đế kế vị, Tân Đế đăng cơ, ban phát chỉ dụ thưởng khắp triều đình, trong đó ân phong nhiều hoàng tử của tiên đế. Con trai Như Phi là Miên Du, tuy mới 5 tuổi cũng được dự, ân phong làm Đa La Huệ quận vương. Bên cạnh đó, Đạo Quang Đế còn truy phong cho hoàng cửu nữ đã chết yểu của Như Phi, tước vị Cố Luân Tuệ Mẫn công chúa. Ngày 23 tháng 8 âm lịch cùng năm, bà được Đạo Quang Đế tấn phong lên là Hoàng Khảo Như Quý Phi, trú ngụ tại Thọ An Cung. Ngày 20 tháng 12, lấy lễ bộ Tả Thị Lan Thư Minh làm chính sứ, nội các học sĩ Mao Mô làm phó sứ, hành sách phong lễ. Năm Đạo Quang thứ 26, tức năm 1846, ngày 10 tháng 3, bà được tấn phong lên là Hoàng Khảo Như Hoàng Quý Phi. Ngày 10 tháng 12, lấy đại học sĩ Trác Bỉnh Điềm làm chính sứ, lễ bộ Hữu Thị Lan Uy Thập Nột làm phó sứ, hành sách phong lễ. Năm Đạo Quang thứ 30, tức năm 1850, ngày 22 tháng 1 âm lịch, Hàm Phong Đế sau khi ra chỉ tấn phong Hoàng Quý Phi làm Hoàng Quý Thái Phi, đồng thời cũng ra chỉ dụ tấn phong Như Hoàng Quý Phi làm Hoàng Tổ Như Hoàng Quý Thái Phi.
Sang năm Hàm Phong nguyên niên tức năm 1851, ngày 10 tháng 3 âm lịch, mệnh đại học sĩ Trác Bỉnh Điềm làm chính sứ, lễ bộ Tả Thị Lan Liên Thuận làm phó sứ, hành sách phong lễ. Năm Hàm Phong thứ 10 tức năm 1860, ngày 3 tháng 3 âm lịch, Như Hoàng Quý Thái Phi Nữ Hổ Lộc Thị qua đời tại Viên Minh Viên, hưởng thọ 74 tuổi. Ngày hôm sau, di thể của bà liễm nhập kim quan. Sang ngày 22 tháng 5 cùng năm, giờ mẹo, hành lễ dân tặng thụy hiệu tại Cát An Sở, thụy hiệu là Cung Thuận Hoàng Quý Phi. Ngày 19 tháng 8, kim quan của bà tạm an ở Sùng Cát Trang. Năm Hàm Phong thứ 11 tức năm 1861, ngày 22 tháng 2, giờ dần, kim quan của bà Phụng Di Thanh Tây Lăng. Hàm Phong đế dụ chỉ nội vụ phủ đại thần Minh Thiện tại Tỵ Thử Sơn Trang, mọi việc cần giản lược, đem tùy theo kim quan của Tần Phi Đạo Quang Đế là Thường Phi tùy đến Thanh Tây Lăng luôn thể, kim quan của Cung Thuận Hoàng Quý Phi để ở Giang Thứ, đại diện phía đông. Ngày 27 tháng 2, an táng địa cung ở Xương Lăng. Nhân vật Như Phi trong phim Thâm Cung Nội Chiến, tên trong phim Nữ Hổ Lộc Như Nguyệt, cư ngụ Vĩnh Thọ Cung, phong hiệu trong phim Như Phi. Là phi tần đắc sủng, quyền lực nhất hậu cung. Đầu phim xử tử Trần Phi khiến ai cũng nghĩ cô ngang tàn bá đạo. Trong lúc mang thai, được Tôn Bạch Dương chẩn đoán thai yếu. Như Nguyệt đành thúc sinh để con bình an chào đời. Vì sinh con gái nên Gia Khánh sủng hạnh phi tần khác. Biết ông cả thèm chóng chán, cô tìm cách nâng đỡ tú nữ để củng cố địa vị. Ban đầu chọn Nguyên Kỳ, đến khi Nguyên Kỳ phạm tội lưu đày thì quay sang Ngọc Doanh, tú nữ đẹp nhất cung. Sau hiểu lầm Ngọc Doanh hại Nguyên Kỳ và Thục Ninh nên trọng dụng Nhĩ Thuần, vốn đang được Gia Khánh để ý. Nhĩ Thuần liên thủ với hoàng hậu tung tin đồn cô tư thông đạo sĩ. Hoàng hậu cho người báo tin tiểu công chúa hay khóc. Cô muốn lấy lòng Gia Khánh, vào tiết vạn thọ đã thêm rượu vào sữa, bón cho con ngủ yên, bị Ngọc Doanh lật tẩy nên thất sủng và mất quyền nuôi con. Nhiều lần thăm con nhưng hoàng hậu ngăn trở. Đến đây, cô hé lộ bản chất hiền lành, từng bị hại hư thai nên buộc tỏ ra khắc nghiệt để tự vệ. Tiểu công chúa qua đời, cô bồng con đến gặp Gia Khánh, khiến ông cảm thấy tội lỗi. Từ đó cô phục sủng lấy lại phong thái ngày xưa. Ban đầu một lòng với Gia Khánh, từ khi thất sủng và xa con, Khổng Võ luôn an ủi khiến cô phải lòng lúc nào không biết.